Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 86, sau khi Diệp Phàm cùng Tiểu Bằng Vương màu hỗn, hai người đã chém với nhau một trận hết sức quyết liệt. Cuối cùng, để kết thúc cơn thịnh nộ của mình, Diệp Phàm đã liền bộ quyền chém bay đối thủ xuống dưới mặt đất. Thấy vậy, Nhan Như Ngọc và Tần Giao rất nhanh đã bay xuống phía dưới, lấy thân thể thánh khiết và những lời vàng ngọc, Nhan Như Ngọc đã liền tuyên bố trận chiến kết thúc, phần thắng trong cuộc chiến này thuộc về Diệp Phàm. Còn Tần Giao mang theo thân hình mềm mại, nàng đã liền đi tới và hỏi thăm tình hình sức khỏe của Diệp Phàm. Nhìn thấy nữ nhân quyến rũ kia chạy tới bên mình, Diệp Phàm vẫn tỏ ra vô cùng mạnh khỏe. Cùng ra chiến đấu, anh sao có thể gặp nguy hiểm được chứ? Thế nhưng, trong lúc ba người đang nói chuyện thì ở phía xa kia, cái tên kim sĩ Tiểu Bằng Vương đã lồm cồm bò dậy. Ngay sau đó, hắn ta lạnh lùng bước từng bước về phía trước, mỏ hỗn lại bắt đầu hoạt động, hắn gầm lên nói: "Ai nói ta thua, còn chưa kết thúc." Lời nói vừa dứt, ngay sau đó, đại hoang kích đỏ rực cũng được hắn thu về. Trong quá trình bay tới, nó thậm chí còn lướt qua người Nhan Như Ngọc, khiến người ta không khỏi thót tim. Cứ thế, cái tên Tiểu Bằng Vương lạnh lùng chậm rãi bước tiến về phía trước, đại hoang kích ngưng tụ lực lượng mạnh mẽ vung lên. Tuy nhiên, nhìn thấy sự tình đi quá xa như vậy, những người ở xung quanh cũng ngay lập tức can ngăn. Thanh y Tiểu Giao Vương nói: "Bằng huynh không nên kích động, thân thể huynh bị thương, cần phải tĩnh dưỡng." "Tiểu Bằng Vương, người hãy mau đi tìm nơi tĩnh dưỡng, chữa trị thương thế đi." Nghe vậy, Tiểu Bằng Vương không đáp lại, hắn nhìn Diệp Phàm một cái thật sâu với vẻ mặt tràn đầy ác ý. Cuối cùng, hắn hóa thành một đạo ánh sáng vàng, lao về phía chân trời, trong nháy mắt biến mất không còn bóng dáng. Còn Diệp Phàm nhìn tên kia trong nháy mắt biến mất, trong ánh mắt anh ấy hiện lên một sự vui mừng nhẹ nhẹ. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại một phường thị sầm uất và xa hoa, thân ảnh của Diệp Phàm và Đồ Phi rất nhanh đã xuất hiện. Ngay sau đó, hai người đã liền cùng nhau đi tới dò hỏi tin tức, đồng thời cũng chuẩn bị một ít nguyên liệu để phá trận pháp. Lần này, Diệp Phàm muốn tới Bất Lão Điện, chính vì thế anh ấy cần biết một ít tin tức và đồ tốt để chuẩn bị đi tới đó. Cứ thế, Đồ Phi và Diệp Phàm vừa làm vừa cùng nhau tấu hài, may là Hắc Hoàng chưa được thả ra, nếu không nơi này dễ chừng cũng bị phá nát. Không lâu sau, khi bình minh ló dạng, trong lúc Diệp Phàm đang đi trên đường thì thân thể mềm mại của Tần Giao đã xuất hiện ở trên một nóc nhà. Sau đó nói vài lời, thân hình của nàng cũng liền bay xuống đứng cạnh Diệp Phàm. Cứ thế, hai người bắt đầu nói chuyện liên quan tới cuộc chiến vừa rồi. Thế nhưng, vẫn như lúc trước, hai người này chẳng thể nói chuyện bình thường được, thân thể cứ thế phải sát lại bên nhau mới chịu. Nhìn qua, cái cảnh tượng Diệp Phàm trò chuyện cùng Tần Giao thật kích thích lòng người, khiến người xem không khỏi suýt xoa từng hồi. Cuối cùng, trò chuyện một hồi, khi Diệp Phàm hỏi nữ nhân kia về di hài thánh thể hoang cổ, nữ nhân kia cũng liền lấy cớ hồi rời đi. Chuyển cảnh tới một nơi khác, trong đêm tối vắng vẻ, Diệp Phàm cùng Hắc Hoàng, hai người đã lén lút tới một tòa cổ điện bên trong thành, nơi đó chính là bảo khố của Thanh Giao Vương. Rất nhanh, vừa vào bên trong, ánh mắt hai người đã đảo quanh nơi này một lượt. Nhìn xung quanh, nơi này xuất hiện những chiếc lồng giam trong suốt, bên trong đó xuất hiện những món bảo vật hết sức quý giá. Thấy vậy, Hắc Hoàng lẩm bẩm nói: "Nơi này đều là trọng bảo, Thanh Giao Vương giàu quá, ta muốn lấy hết toàn bộ thứ này." Nghe vậy, Diệp Phàm chỉ biết cười mỉa mai nó một cái. Còn Hắc Hoàng với cái mũi thính, nó rất nhanh đã phát hiện ra một hạt châu khổng lồ. Nhìn nó, vẻ mặt Hắc Hoàng vô cùng thèm khát, liêm sỉ cũng bị nó đánh rơi luôn rồi. Thì ra, đây là một viên Giao Long Châu, tuyệt đối là bảo vật hiếm có. Nhìn những thứ xung quanh, Hắc Hoàng bây giờ đã vô cùng thèm khát, đây đúng là một bảo khố làm nó phải động tâm. Còn Diệp Phàm, anh ấy đảo bước dạo quanh nơi này nhìn một lượt. Trong lúc vô tình, Diệp Phàm đột nhiên thấy được phía trước mắt mình có một pho tượng đang tỏa ra ánh vàng, khí tức thần thánh ngập tràn nơi đây. Nhìn nó, Diệp Phàm đoán đây chính là di hải thánh thể hoang cổ. Bất chợt trong vô thức, bàn tay Diệp Phàm liền giơ lên, nháy mắt sau, luồng khí tức màu vàng thần thánh kia đã liền chảy xuôi vào cơ thể của anh ấy. Nhất thời, bên trong khổ hải của Diệp Phàm cũng phát sinh dị biến, một đóa hoa sen cũng từ từ nở rộ ở giữa biển vàng mênh mông. Tiếp theo, sau khi Diệp Phàm nhận truyền thừa xong thì cũng mau chóng trở ra bên ngoài, Tần Giao liền dẫn họ đến Bất Lão Điện. Thế nhưng, vừa khi ba người tới cửa vào, trên một cây cột, bất chợt con rồng tưởng chừng như đã hóa đá kia cũng liền có dấu hiệu sống lại. Một luồng ánh sáng xanh trên người nó cũng liền tỏa ra, khí tức khủng bố bạo phát làm ba người kinh hãi thất sắc. Đến đây thì hết tập 87 Giá Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.